bay núi Thanh Thành, gió bao cát sa mạc vượt ngàn ngọn sông xô hiệp nguy ở phong lành đồ, vượt qua những trong gai đi bao đơn anh tài trở về vang danh hùng ngang. Dù thân xác xa rồi vẫn giữ mãi một lời, ngại ngùng gì khó khăn chi trải đắp xây cho đời, cùng bi kiếp bán mạnh quy chỉ phải luyện hành bát mạch chân tinh thần thôi.